Chào các bạn nha, lại là Tèo đây. Video này mình sẽ dành tặng cho các bạn học sinh cấp 3, đặc biệt là những bạn chuẩn bị bước chân vào giảng đường đại học. Chắc hẳn trong đầu các bạn đang có rất nhiều câu hỏi về cuộc sống đại học, về môi trường đại học. Không biết đại học thì khác cấp 3 như thế nào? Không biết môi trường ở đại học có thoải mái hay không? Mình có dễ dàng hòa nhập được hay không? Mình sẽ làm một series gồm nhiều video nói chi tiết về từng khía cạnh của việc học đại học cho các bạn, để các bạn có thể trang bị cho mình được một hành trang vừa đủ để có thể chiến đấu ở một môi trường mới toanh mang tên đại học. Còn trong video này mình sẽ chia sẻ ngắn gọn về những điểm khác biệt giữa môi trường ở đại học và cấp 3 nhé. Trước tiên, sự khác biệt mà mình nghĩ các bạn sẽ rất thích thú đó là về thời gian học. Sẽ không giống như thời cấp 3, các bạn cày ngày cày đêm từ thứ 2 tới thứ 7, thậm chí chủ nhật còn phải đi học thêm. Mình thấy đa số các bạn đều đi học theo tâm lý đám đông, thấy bạn bè đi học thì mình đi theo, một phần nữa là sợ không bằng chúng bạn. Nhưng chuyện đó sẽ không diễn ra ở đại học đâu. Ở đại học các bạn học theo tín chỉ, và thời gian thì cực kỳ linh động theo từng môn. Bạn có thể chọn lịch học tùy theo ý mình, dựa trên các lịch đã được sắp xếp sẵn bởi nhà trường. Mình lấy ví dụ, bạn học môn kinh tế vi mô, môn này được sắp lịch là sáng thứ 2 và chiều thứ 4, thì các bạn có thể chọn một trong hai, hoặc là học sáng thứ 2, hoặc là học chiều thứ 4, và đương nhiên nội dung học sẽ y như nhau. Và lịch học ở đại học cũng không có dày đặc như thời cấp 3, ngày nào cũng đến trường, có khi cả buổi, có khi cả ngày. Ở đại học thì lịch học thoải mái hơn rất là nhiều, thậm chí có những ngày bạn không có lịch đi học luôn, còn có những ngày thì chỉ lên trường đúng có một môn 2-3 tiếng là xong. Cho nên bạn có rất nhiều thời gian để dành cho các việc khác, như là tham gia vào các câu lạc bộ hay là đi làm thêm. Cái khác biệt tiếp theo mà mình muốn đề cập tới đó là sự tự do. Sẽ rất khác với thời cấp 3, mỗi lần bạn trốn học hay bạn đi học trễ đều sẽ bị ghi lại trên sổ đầu bài, và mỗi khi đến cuộc họp phụ huynh thì bạn sẽ được xướng tên lên trên bảng vàng, mặc cho thầy cô chặt chém. Còn ở đại học thì hoàn toàn không có cái gọi là sổ đầu bài đâu nhé. Và việc bạn đi học hay nghỉ học thì thầy cô cũng thường không có quan tâm đâu. Tại vì một giảng đường đại học có khi có tới 300-400 sinh viên thì thầy cô quản làm sao được. Và cũng sẽ không có họp phụ huynh luôn. Như các bạn cũng biết thì mỗi lớp đại học đa phần là sinh viên ở tỉnh lên, ở khắp từ Nam chí Bắc. Không như ở cấp 3, các bạn học chung lớp đều cùng một quê, nên việc tổ chức họp phụ huynh gần như là bất khả thi ở đại học. Mình nói tới việc này không phải là để gợi ý cho các bạn việc có thể cúp học, trốn học đi chơi và không bị ai quản thúc, mà là để các bạn nhận ra rằng là khi chúng ta đã bước chân vào đại học thì chúng ta phải hoàn toàn chịu trách nhiệm cho thời gian của bản thân, cho cuộc sống và tương lai của chính mình. Vì vậy đừng để sự tự do đó làm cho mình sa ngã và lạc lối ở đại học nhé. Vấn đề tiếp theo mà mình muốn nhắc tới đó là về cách học ở đại học. Không giống thời cấp 3, giáo viên viết bài lên bảng rồi học trò ở dưới cặm cụi ghi chép. Ở đây có ai đã từng trải qua cảm giác viết lại tất cả lời giảng ghi chép mà cô giáo dạy văn truyền đạt rồi học thuộc lòng từng câu từng chữ chưa? Ở đại học thì lượng kiến thức là cực kỳ lớn, nhiều giảng viên cũng sẽ không ghi gì lên bảng hết mà chỉ là đứng và nói thao thao bất tuyệt. Vì thế bạn phải cực kỳ tập trung và tiếp thu, chỉ ghi nhận lại những ý chính và vừa suy nghĩ vừa ghi những ý mà giảng viên trình bày để có những thắc mắc cho riêng mình và mạnh dạn trao đổi. Giảng viên ở đại học thì cũng cực kỳ cởi mở và sẵn sàng trao đổi và tranh luận với sinh viên. Thậm chí có nhiều vấn đề giảng viên bị nhầm lẫn và phải chịu thua sinh viên của mình, đó là chuyện rất là bình thường. Ngoài ra thì kiến thức ở đại học đa phần cũng gắn với thực tiễn làm việc, cho nên ngoài những cái bạn học được trên giảng đường, bạn còn phải tự mình trau dồi thêm thông qua internet, thông qua sách báo để hiểu sâu hơn và áp dụng được những kiến thức đó vào trong công việc và trong cuộc sống. Một chuyện rất thú vị khác ở đại học là hoạt động ngoại khóa và các câu lạc bộ. Hầu như trường đại học nào cũng có các câu lạc bộ và cực kỳ nhiều các hoạt động ngoại khóa. Đó có thể là các câu lạc bộ về tình nguyện, câu lạc bộ về văn nghệ, câu lạc bộ tiếng Anh. Các câu lạc bộ này hoạt động rất sôi nổi và thường xuyên tuyển thành viên, đặc biệt là những tháng mới bắt đầu năm học. Cứ 1-2 tháng là mỗi câu lạc bộ sẽ có các hoạt động và các chương trình lớn. Ngoài ra thì còn rất nhiều các hoạt động ngoại khóa do các tổ chức lớn như là Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và Hội Sinh viên Việt Nam tổ chức, như là Xuân Tình Nguyện và Mùa Hè Xanh. Khi mới vào năm nhất đại học, bạn cũng nên đăng ký tham gia các câu lạc bộ và các hoạt động ngoại khóa này để có thể làm quen với nhiều bạn mới và để có những trải nghiệm thú vị hơn ở đại học. Ở đây bạn sẽ được trải nghiệm những chuyến đi về miền quê nè, những buổi tình nguyện ở các chùa, các trại trẻ mồ côi và chạy các chương trình dự án của các câu lạc bộ về kinh doanh. Chính những hoạt động này sẽ giúp bạn cải thiện các kỹ năng mềm như là kỹ năng giao tiếp, kỹ năng nói trước đám đông hay là kỹ năng làm việc nhóm, và nó cũng sẽ giúp bạn trở nên năng động hơn và mạnh mẽ hơn. Đó là các điểm khác biệt mà mình thấy rõ ràng nhất giữa đại học và cấp 3. Ngoài ra còn rất nhiều những điểm khác nữa mà mình không thể liệt kê ra hết ở trong video này. Mình sẽ làm các video chi tiết về từng vấn đề ở những video tiếp theo nhé. Nếu thấy video này hay thì các bạn hãy giúp mình bằng cách bấm vào nút like và chia sẻ đến những người cần nó.
và bấm vào nút đăng ký kênh và cái chuông để nhận được những video mới nhất, hay nhất và nhanh nhất nhé. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.